Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ là hướng dẫn các bạn gấp cái con ếch nhảy xa này. Thì cái kiểu mẫu của cái con ếch này gấp thì cũng đơn giản thôi các bạn. Thì để gấp được cái con ếch này thì các bạn chuẩn bị cho mình là một cái mảnh giấy hình chữ nhật. Lớn hay nhỏ gì thì tùy các bạn thôi. Nhưng chủ yếu là cái chiều dài phải gấp đôi cái chiều rộng là được. Thôi bây giờ thì chúng ta bắt đầu gấp. Nếu các bạn thấy cái video này hay thì các bạn hãy cho mình một like và nhấn đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Xin cảm ơn các bạn. Thì đầu tiên các bạn lấy tờ giấy và các bạn đo cắt thành cái hình chữ nhật có chiều dài gấp đôi cái chiều rộng. Ở đây thì mình gấp lại và mình cắt, mình không có đo. Thì các bạn gấp đôi cái chiều dài của tờ giấy lại. Tiếp theo thì chúng ta gấp hai cái góc của hai bên tờ giấy vào ngay cái đường mà chúng ta vừa lấy dấu. Chúng ta tiếp tục gấp cái phần này lại. Sau đó chúng ta dùng dao lọc giấy chúng ta cắt bỏ cái phần này. Nữa là chúng ta được cái hình chữ nhật có cái chiều dài gấp đôi cái chiều rộng. Sau đó chúng ta tiếp tục gấp lấy dấu. Chúng ta được các đường dấu cắt nhau như thế này. Sau đó chúng ta lật tờ giấy lại và chúng ta tiếp tục là gấp lấy dấu. Xong chúng ta lật lại và theo cái đường dấu chúng ta gấp thành hai cái hình tam giác chồng lên nhau. Bên đây thì chúng ta cũng làm tương tự như vậy. Tiếp theo thì chúng ta gấp hai cái góc của tam giác ở mỗi bên lên ngay chỗ cái đỉnh giữa.
Sau đó chúng ta lật lại và chúng ta tiếp tục gấp lấy dấu cái đường dấu giữa. Kế tiếp chúng ta gấp hai bên vào ngay cái đường mà chúng ta vừa lấy dấu. Kế tiếp thì chúng ta gấp cái phần này ngược lên trên. Các bạn gấp sao mà sát cái mí của hai cái chân sau luôn nha. Kế tiếp thì chúng ta mở ra và chúng ta cho hai cái góc giấy ở cái phần trên vào giữa cái phần giấy mà chúng ta vừa mới gấp lên. Xong chúng ta lật lại và chúng ta tiếp tục là gấp cái chân trước và chân sau của ếch. Cái chân trước của ếch chúng ta tiếp tục là gấp chéo lên một lần nữa. Các bạn gấp sao mà hai chân trước của ếch song song với nhau. Tiếp theo thì chúng ta gấp vào ngay cái đường giữa này. Sau đó chúng ta gấp đôi ngược ra phía sau nữa là chúng ta đã hoàn thành. Cuối cùng là chúng ta quẻ mắt cho ếch.
Như vậy là mình đã chia sẻ xong cho các bạn cách gấp của cái con ếch nhảy xa này. Thì nếu các bạn thấy cái video này hay thì các bạn hãy nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Thôi, cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Chúc các bạn thành công.